Chào mừng các bạn đã đến với Gina kể chuyện, chương trình kể chuyện đêm khuya, nơi những bí mật đen tối được lật mở dưới ánh trăng. Tôi là Gina, người dẫn chuyện của bạn trong đêm nay. Bạn đã bao giờ tin tưởng một người bạn thân để rồi phát hiện họ là kẻ hai mặt, sẵn sàng đâm sau lưng bạn vì ghen tị chưa? Hôm nay, mình sẽ kể các bạn nghe câu chuyện vả mặt cô bạn thân giả tạo, tác giả Trần Trần, một hành trình đầy drama, tiếng cười và cả những cú twist khiến bạn phải há hốc mồm. Lục Tiểu Nhiên, một cô gái bình thường, đã làm gì để lật tẩy cô bạn thân Hạ Vi, kẻ luôn mùng ghét đàn ông nhưng lại giấu kín những bí mật động trời. Đừng rời mắt, vì câu chuyện sắp bắt đầu rồi đấy. Chương 1, cô bạn thân hai mặt. Xin chào, tôi là Lục Tiểu Nhiên, một cô gái bình thường, sống đời học sinh cấp 3 êm đềm với ước mơ giản đơn, thi đỗ đại học, ăn ngon, ngủ kỹ và nếu may mắn thì có một mối tình ngọt ngào như trong phim ngôn tình. Nhưng đời không như mơ, đặc biệt khi bạn có một cô bạn thân như Hạ Vi, người tự xưng là nữ chiến thần độc lập, chuyên gia phá hoại mọi thứ liên quan đến đàn ông trong vòng 3 mét quanh cô ấy. Vi không chỉ ghét đàn ông mà còn ghét luôn cả ý tưởng tôi thích ai đó. Cô ấy luôn miệng nói, đàn ông là loài sinh vật nguy hiểm, Tiểu Nhiên, cậu phải tránh xa chúng ra, nếu không sẽ hối hận cả đời. Nghe thì có vẻ quan tâm, nhưng tôi nghi lắm, vì cái kiểu cứu vớt của cô ấy thường khiến tôi rơi vào tình huống giờ khóc giờ cười. Mọi chuyện bắt đầu từ một ngày đẹp trời, khi tôi phát hiện ra mình đã tái sinh. Đúng vậy, bạn không nghe nhầm đâu, tái sinh kiểu phim truyền hình, quay về quá khứ để sửa chữa sai lầm. Kiếp trước, tôi đã sống một cuộc đời bị Hạ Vi dắt mũi đến mức thảm hại. Cô ấy giấu lá thư tình mà hot boy trường viết cho tôi, rồi còn giả chữ tôi nhắn tin từ chối người ta. Kết quả, tôi và anh ấy không thành đôi, tôi yêu người khác thì bị cô ấy phá đám, đến lúc kết hôn sinh con thì bị cô ấy lái xe đâm vì ghen tị với hạnh phúc của tôi. Nghe kinh dị chưa? Tôi cũng không hiểu sao mình lại để cô bạn thân đỉnh cao drama này chi phối cả đời như vậy. Nhưng giờ thì khác rồi, tôi đã quay lại thời điểm lá thư tình bị giấu và tôi thề sẽ không để Hạ Vi tiếp tục tung hoành nữa. Lần này, tôi phải chơi lại cô ấy một ván cho ra trò. Hôm ấy là một buổi chiều bình thường trong ký túc xá nữ. Tôi đang ngồi mơ màng về tương lai, cụ thể là tưởng tượng cảnh Lâm Phong nắm tay tôi dưới gốc cây phượng vĩ, thì cô bạn cùng phòng Tiểu Linh bước vào, cười toe toét, "Tiểu Nhiên, tớ vừa thấy Lâm Phong đứng ngắm ảnh cậu trên bảng vinh danh đấy. Cậu nói xem, bao giờ hai người mới công khai đây? Tớ muốn ăn kẹo mừng lắm rồi." Tôi chưa kịp trả lời, chỉ mới đỏ mặt một chút thì Hạ Vi, người đang soi gương tỉa lông mày, đã quay phát lại, giọng điệu như mẹ thiên hạ, "Trời ơi, cái gì mà công khai? Tiểu Linh, cậu bị nhiễm virus yêu đương rồi hả? Chuyện nhỏ xíu cũng làm quá lên thành tình yêu, ghê tởm chết đi được. Ký túc xá nữ là nơi thiêng liêng, đừng mang mấy thứ bẩn thỉu kiểu đàn ông vào đây." Tiểu Linh ngớ người, mắt rưng rưng. Tôi thì quen rồi, nhưng vẫn không nhịn được mà nghĩ, thiêng liêng cái gì chứ? Tối qua cậu còn hát karaoke bài tình yêu màu hồng đến khuya mà. Tôi chưa kịp lên tiếng bênh vực Tiểu Linh thì Hạ Vi đã chỉ tay vào tôi, giọng điệu đầy khinh miệt, "Còn cậu nữa, Lục Tiểu Nhiên, đừng nói là cậu cũng mê muội cái tên Lâm Phong đó nha. Đàn ông là loài chưa tiến hóa hết, chỉ biết dùng hormone để lừa con gái ngốc như cậu thôi." Tôi tức đến mức muốn hét lên, "Cậu mới là người chưa tiến hóa ấy, cả ngày chỉ biết chống lại loài người có si trong nhiễm sắc thể." Không kìm được nữa, tôi đứng phát dậy, đẩy Hạ Vi một cái rõ mạnh, "Cậu nói đủ chưa? Tiểu Linh chỉ đùa chút thôi, sao cậu phải xỉ vả người ta như vậy? Miệng cậu toàn rác, để tớ lấy bàn chải trà toilet rửa giúp cậu nhé." Hạ Vi bất ngờ bị đẩy, ngã ngồi bệt xuống sàn, mắt tròn xoe nhìn tôi như nhìn thấy ma. "Lục Tiểu Nhiên, cậu điên rồi hả? Vì một thằng con trai mà dám đẩy tớ? Cậu mê trai đến mức mất trí rồi hả? Tớ nhìn nhầm cậu rồi." Cô ấy gào lên, giọng the thé như gà bị cắt tiết. Tôi chẳng thèm để ý, bước tới tát bốp bốp hai cái vào má cô ấy, cắt ngang màn drama. "Đúng, tớ điên rồi, bị cậu ép điên đấy. Cậu im ngay cho tớ nhờ." Cả ký túc xá im phăng phắc. Tiểu Linh há hốc mồm, còn Hạ Vi thì ôm mặt, nhìn tôi với ánh mắt vừa sốc vừa tức tối. Tôi khoanh tay, lạnh lùng nói, "Cậu còn dám nói thêm câu nào nữa không? Tớ không ngại tát thêm lần nữa đâu." Hạ Vi há miệng định phản kháng, nhưng thấy khí thế của tôi thì đành ngậm miệng lại, chỉ lầm bầm gì đó kiểu đồ mê trai không cứu được. Tiểu Linh len lén giơ ngón tay cái với tôi, ánh mắt sáng rực như muốn nói, "Chị Đại, chị ngầu quá." Thực ra, tôi không phải người thích gây sự. Kiếp trước, tôi ngoan ngoãn đến mức Hạ Vi nói gì cũng nghe, bị cô ấy tẩy não đến thảm hại. Cô ấy luôn tự xưng là nữ chiến thần độc lập, suốt ngày rao giảng, đàn ông là rác rưởi, phụ nữ phải tự lực cánh sinh. Hay ai yêu đàn ông là tự đào mồ chôn mình. Mỗi lần nghe xong, tôi chỉ muốn đào hố trốn, nhưng cô ấy cứ dính lấy tôi như keo 502, ngọt ngào dặn dò, "Tiểu Nhiên, cậu là con gái, không được bênh đàn ông nhé." Tôi mà cãi lại, cô ấy sẽ nhảy dựng lên, "Không có nhưng gì hết, con gái phải đoàn kết." Nghe thì hay đấy, nhưng thực tế là cô ấy cắt đứt mọi mối quan hệ của tôi như cầm dao chặt rau, đặc biệt là với Lâm Phong, chàng trai trong mộng của tôi. Chuyện là thế này, Lâm Phong thích tôi từ hồi đầu năm lớp 11. Anh ấy đẹp trai, học giỏi, lại còn là đội trưởng đội bóng rổ, kiểu người mà chỉ cần cười một cái là cả trường tan chảy. Anh ấy lén viết thư tình cho tôi, để trên bàn học, nhưng Hạ Vi phát hiện trước. Cô ấy không chỉ giấu thư mà còn giả chữ tôi nhắn tin từ chối anh ấy, kiểu, "Cậu đừng làm phiền tôi nữa, tôi không thích cậu."
Kết quả, Lâm Phong hiểu lầm, tránh mặt tôi suốt mấy năm. Đến buổi họp lớp sau này, anh ấy say rượu mới hỏi, Tiểu Nhiên, sao ngày xưa cậu nhẫn tâm với tớ vậy? Tôi ngớ người, moi sự thật từ Hạ Vi Vi, thì cô ấy tỉnh bơ đáp, tớ cứu cậu đấy. Cấp 3 phải lo học, yêu đương gì chứ? Đàn ông có ai tốt đâu. Nghe mà muốn đập bàn, cứu cái gì chứ? Sau đó, tôi yêu người khác, cô ấy lại lén gửi ảnh nóng cho bạn trai tôi, bị tôi bắt quả tang thì bảo, tớ kiểm tra lòng trung thủy giúp cậu. Đến khi tôi kết hôn, sinh con, cô ấy đứng giữa đám đông hét lên, sinh con cho đàn ông là tự chuốc họa. Nhưng rồi sao? Cô ấy lại đi bám đại gia, bị đánh SML, cuối cùng lái xe đâm tôi vì ghen tị. Kiếp trước của tôi đúng là một bộ phim bi kịch, mà Hạ Vi Vi là đạo diễn kiêm phản diện luôn. Chương 2, lá thư hồng và cú lừa đỉnh cao. Sau vụ cãi vã nảy lửa ở ký túc xá, tôi chính thức tuyên chiến với Hạ Vi Vi trong lòng. Kiếp trước, tôi để cô ấy dẫm đạp lên cuộc đời mình như một con rối, nhưng kiếp này thì xin lỗi nhé, tôi không phải quả hồng mềm để cậu bóp nữa đâu. Mục tiêu đầu tiên của tôi là lấy lại lá thư tình mà Lâm Phong gửi, vật chứng tình yêu định mệnh mà kiếp trước tôi không kịp chạm tới. Tôi biết rõ Hạ Vi Vi sẽ không để yên, cô ấy chắc chắn sẽ tìm cách phá đám, nhưng lần này tôi đã có kế hoạch sẵn sàng. Ai cười cuối cùng mới là người thắng, đúng không? Hôm đó là thứ Tư, tiết vật lý vừa kết thúc trong tiếng ngáp dài của cả lớp. Tiết tiếp theo là thể dục, môn mà cả trường yêu thích vì được chạy nhảy thoải mái ngoài sân. Các bạn học túm 5 tụm 3, díu dít kéo nhau ra sân vận động, không khí náo nhiệt như hội. Tôi thì thong thả ngồi lại bàn, giả vờ cắm cúi giải nốt bài toán, nhưng thực ra đang liếc mắt quan sát Hạ Vi Vi. Cô ấy vốn là đứa thích chơi bời, bình thường sẽ là người đầu tiên lao ra sân để thể hiện tinh thần độc lập, nhưng hôm nay lại chậm chạp lạ thường. Hạ Vi Vi ngồi ở góc lớp, tay cầm quyển sách nhưng mắt cứ lấm lét nhìn về phía tôi, rõ ràng là muốn đuổi tôi đi. Tôi cười thầm trong bụng, cậu định giở trò gì đây, cô bạn thân yêu? Để thử xem cô ấy có âm mưu gì, tôi quay sang Tiểu Linh, bạn cùng bàn, thì thầm, Tiểu Linh, lát nữa cậu giúp tớ xin nghỉ tiết thể dục nhé, nói là tớ bị đau bụng. Tiểu Linh gật đầu lia lịa, còn hỏi han, cậu ổn không đấy? Có cần tớ lấy nước nóng không? Tôi phẩy tay, không cần, tớ khỏe như châu ấy mà, chỉ giả vờ chút thôi. Nói xong, tôi nằm gục xuống bàn, ôm bụng rên hừ hừ cho giống thật. Hạ Vi Vi thấy thế thì mắt sáng rực, rõ ràng là mừng thầm. Cô ấy đứng dậy, giả vờ quan tâm, Tiểu Nhiên, cậu bị sao vậy? Đau bụng à? Thôi nghỉ đi, tớ ở lại trông cậu cho. Tôi nghe mà muốn phì cười, trông tôi cái gì chứ, trông cái bàn học của tôi thì có. Nhưng tôi không vội vạch trần, tôi yếu ớt đáp, cảm ơn cậu, tớ nghỉ chút là ổn thôi. Hạ Vi Vi gật đầu, giọng ngọt như mía lùi, vậy cậu cứ nằm đây, tớ ở lại với cậu, đừng lo nhé. Tôi nhắm mắt, giả vờ ngủ, nhưng qua khe mắt vẫn thấy cô ấy lén lút nhìn quanh. Chờ đến khi cả lớp đi hết, cô ấy mới lộ nguyên hình. Hạ Vi Vi rón rén tiến lại bàn tôi, tay thò xuống dưới gầm bàn, lôi ra một phong thư màu hồng xinh xắn. Tôi nhận ra ngay, đó chính là lá thư tình của Lâm Phong. Kiếp trước, chính cô ấy đã giấu nó, giờ lại định tái diễn trò cũ. Nhưng lần này, tôi đã chuẩn bị sẵn sàng để cho cô ấy một vố đau. Hạ Vi Vi hí hửng cầm lá thư, định nhét vào túi thì tôi bật dậy như lò xo, hét lớn, cậu đang làm gì vậy? Giọng tôi vang lên như sấm, khiến Hạ Vi Vi giật mình đánh rơi phong thư xuống sàn. Cô ấy quay lại, mặt tái mét như gặp ma, Tiểu Nhiên, cậu tỉnh rồi à? Tớ chỉ nhặt rác dưới bàn cậu thôi. Tôi bước tới, nhặt lá thư lên, cười nhạt, rác gì mà màu hồng phấn thế này? Còn có chữ gửi Tiểu Nhiên nữa, cậu định nói đây là rác của ai? Hạ Vi Vi lắp bắp, tớ không biết, chắc ai đó vứt nhầm thôi. Tôi chỉ tay lên góc lớp, nơi có cái camera bé xíu, không biết thật không? Hay để tớ nhờ thầy cô xem lại camera cho rõ. Nghe đến camera, Hạ Vi Vi hoảng loạn hẳn. Cô ấy vội xua tay, không cần đâu. Thôi được rồi, tớ thừa nhận, đây là thư của cái tên Lâm Phong gửi cậu. Nhưng tớ lấy là để cứu cậu đấy. Cậu không thấy sao, yêu sớm là hỏng đời, đàn ông chỉ muốn lừa cậu thôi. Tôi nghe mà muốn ôm bụng cười. Cứu tôi? Kiếp trước cậu cứu tôi đến mức tôi suýt mất mạng luôn đấy. Tôi khoanh tay, nhìn cô ấy từ trên xuống dưới, cậu đúng là bạn thân mẫu mực nhỉ. Nhưng lần này tớ không cần cậu cứu, đưa thư đây, mau lên. Hạ Vi Vi bặm môi, rõ ràng không cam tâm, nhưng thấy tôi kiên quyết thì đành nhét lá thư vào tay tôi. Tôi cầm phong thư hồng, tim đập thình thịch. Đây chính là cơ hội để tôi sửa chữa sai lầm kiếp trước. Tôi mở ra đọc ngay trước mặt Hạ Vi Vi, cố tình làm cô ấy tức chết. Trên thư, nét chữ của Lâm Phong vừa mạnh mẽ vừa dịu dàng, Tiểu Nhiên, mình thích cậu từ lâu rồi. Nếu cậu không ghét mình, chiều nay tan học gặp mình ở sân bóng rổ nhé. Chỉ vài dòng ngắn ngủi, nhưng tôi cảm giác như cả thế giới đang nở hoa. Tôi ôm thư vào lòng, cười toe toét, trời ơi, dễ thương quá đi mất. Hạ Vi Vi đứng bên cạnh, mặt đen như đít nồi, cậu bị điên rồi à? Thích cái gì mà thích, đồ mê trai. Tôi không thèm đôi co với cô ấy nữa, quay sang Tiểu Linh, người vừa đi xin phép về, Tiểu Linh, cảm ơn cậu, tớ không nghỉ nữa đâu, đi học thể dục thôi. Hạ Vi Vi nghe thế thì thở phào, chắc nghĩ tôi sẽ không phát hiện trò của cô ấy. Nhưng cô ấy đâu biết, tôi đã âm thầm lên kế hoạch từ trước. Chiều đó, tôi đến sân bóng rổ như lời Lâm Phong hẹn.
Anh ấy đứng đó, mặc áo bóng rổ trắng, mồ hôi lăn dài trên trán, cười với tôi một cái làm tim tôi suýt nhảy ra ngoài. Tiểu Nhiên, cậu đến thật à? Anh ấy hỏi, giọng hơi ngượng. Tôi gật đầu, mặt đỏ như cà chua. Tớ đọc thư của cậu rồi. Tớ cũng thích cậu. Lâm Phong ngẩn ra một lúc, rồi cười rạng rỡ. Thật sao? Tớ tưởng cậu không thích tớ chứ. Tôi ngạc nhiên, sao lại thế? Anh ấy gãi đầu, thì hồi trước tớ gửi thư cho cậu, nhưng cậu nhắn tin từ chối tớ cứ nghĩ cậu ghét tớ. Tôi lập tức hiểu ra, chắc chắn là Hạ Vi Vi giả tin nhắn. Tôi cười gượng, không phải tớ, là hiểu lầm thôi, giờ rõ rồi nhé. Anh ấy gật đầu, nắm tay tôi, vậy từ giờ mình không hiểu lầm nữa, được không? Tôi gật đầu lia lịa, cảm giác như đang sống trong mơ. Trong khi tôi và Lâm Phong đang ngọt ngào bên nhau, Hạ Vi Vi đứng từ xa nhìn, mặt mày méo sệch. Cô ấy chắc không ngờ tôi lại nhanh chân câu được hot boy trưởng như vậy. Tôi cố tình quay sang nháy mắt với cô ấy, kiểu, thấy chưa, cậu không thắng được tớ đâu. Hạ Vi Vi tức đến mức dậm chân bình bịch, rồi bỏ đi mất. Tôi nhìn theo, thầm nghĩ, cậu cứ chờ đấy, đây mới chỉ là khởi đầu thôi. Trở lại ký túc xá tối đó, Hạ Vi Vi không thèm nói chuyện với tôi, chỉ ngồi lẩm bẩm, đồ mê trai, rồi cậu sẽ hối hận. Tôi nằm trên giường, ôm lá thư hồng, cười thầm, hối hận gì chứ, hạnh phúc thế này cơ mà. Kiếp này, tôi quyết không để Hạ Vi Vi phá đám nữa. Lá thư tình đã về tay tôi, và cả trái tim Lâm Phong cũng vậy. Còn Hạ Vi Vi, cô ấy muốn đấu với tôi thì cứ việc, tôi đã sẵn sàng nghênh chiến rồi. Chương 3, cuộc chiến nổ ra. Sau khi chính thức cưa đổ Lâm Phong nhờ lá thư tình màu hồng, tôi cảm thấy cuộc đời mình như bước sang một trang mới, rực rỡ như ánh nắng mùa xuân. Nhưng đừng vội mừng, vì cô bạn thân nữ chiến thần độc lập của tôi, rõ ràng không chịu thua dễ dàng như vậy. Tôi biết chắc cô ấy đang ủ mưu gì đó để phá đám hạnh phúc mới chớm nở của tôi, nhưng lần này tôi đã quyết tâm, muốn đấu thì đấu, tôi không ngán. Và đúng như dự đoán, chỉ 2 ngày sau, Hạ Vi Vi tung chiêu mới, biến tôi thành ngôi sao bất đắc dĩ trong một vở kịch drama đầy hài hước ở văn phòng giáo viên. Hôm đó là thứ Sáu, một ngày đẹp trời với nắng vàng dịu nhẹ. Tôi vừa tan học, đang ôm cặp sách mơ màng nghĩ đến buổi hẹn chiều nay với Lâm Phong thì Hạ Vi Vi bất ngờ xuất hiện trước cửa lớp. Cô ấy đứng đó, mặt hằm hằm như vừa nuốt phải một quả chanh chín, tay cầm lá thư màu hồng mà tôi đã lấy lại hôm trước. Tôi ngạc nhiên, sao cậu lại có thư của tớ? Hạ Vi Vi hất tóc, giọng điệu đầy kịch tính, Lục Tiểu Nhiên, cậu tưởng tớ dễ bị qua mặt vậy sao? Tớ đã nhặt lại nó từ thùng rác, và giờ tớ sẽ cho cả trường biết cậu yêu sớm thế nào. Tôi nghe mà muốn té ngửa, nhặt từ thùng rác. Cô bạn này đúng là không từ thủ đoạn nào để hạ bệ tôi. Trước khi tôi kịp phản ứng, Hạ Vi Vi đã kéo tôi thẳng đến văn phòng giáo viên, vừa đi vừa hét lớn, thưa cô, em tố cáo. Lục Tiểu Nhiên có quan hệ bất chính với Lâm Phong. Em bắt quả tang họ ôm nhau trong lớp. Cả hành lang im phăng phắc, rồi mấy bạn học sinh đi ngang qua bắt đầu xì xào. Tôi đứng đó, mặt đỏ như gấc, vừa tức vừa buồn cười. Ôm nhau trong lớp. Trí tưởng tượng của Hạ Vi Vi đúng là đủ để viết tiểu thuyết luôn. Cô giáo chủ nhiệm nổi tiếng là nghiêm khắc bước ra, nhíu mày hỏi, chuyện gì đang xảy ra vậy? Hạ Vi Vi lập tức vào vai chính nghĩa, giọng thay thế, thưa cô, Lục Tiểu Nhiên mê trai, còn nhận thư tình của Lâm Phong nữa. Đây là bằng chứng. Cô ấy giơ lá thư hồng lên, đắc ý như vừa bắt được tội phạm nguy hiểm. Tôi nhìn cảnh đó mà không nhịn được cười. Hạ Vi Vi đúng là diễn viên xuất sắc, chỉ tiếc là kịch bản hơi tệ. Tôi khoanh tay, bình tĩnh đáp, thưa cô, em cũng muốn tố cáo. Hạ Vi Vi ăn trộm đồ của em, số tiền liên quan lên đến 2.000 tệ. Cả văn phòng sững sờ. Cô trương tròn mắt, 3.000 tệ. Em nói rõ xem nào. Tôi mỉm cười, rút từ cặp ra một phong thư khác, lần này là màu vàng rực rỡ, trông sang chảnh hơn hẳn lá thư hồng hôm trước. Đây ạ, hôm qua em để quên dây chuyền vàng mẹ mua cho em ở căng tin, giá hơn 2.000 tệ. Lâm Phong tốt bụng nhặt được, bỏ vào phong thư này gửi lại cho em. Nhưng Hạ Vi Vi đã lấy trộm nó, còn định vu oan cho em yêu sớm. Hạ Vi Vi nghe xong thì tái mặt, lắp bắp, cậu nói bậy, tớ không lấy gì hết. Tôi chỉ tay lên trần nhà, thật không? Camera lớp học ghi lại hết rồi, cậu muốn xem không? Cô ấy hoảng loạn, quay sang cô Trương cầu cứu, cô ơi, em chỉ muốn giúp Lục Tiểu Nhiên tránh xa đàn ông thôi, em không ăn trộm gì hết. Nhưng cô Trương không phải người dễ bị lừa. Cô gọi ngay bảo vệ lên lấy đoạn video từ camera và mọi người cùng xem. Trong video, rõ ràng Hạ Vi Vi lén lút nhét phong thư vàng vào túi sau khi tôi rời lớp. Cả văn phòng im lặng, chỉ có tiếng Hạ Vi Vi thở hổn hển, tớ chỉ nhặt nhầm thôi. Cô Trương thở dài, nhìn tôi, Tiểu Nhiên, chuyện này nghiêm trọng đấy. Nhưng các em là bạn học, em có muốn bỏ qua không? Tôi lắc đầu, kiên quyết, thưa cô, không được ạ. Hạ Vi Vi không chỉ lấy trộm đồ, còn bị chuyện hại em. Nếu cô tha cho bạn ấy, lần sau bạn ấy lại tiếp tục bắt nạt người khác thì sao? Các thầy cô khác trong văn phòng gật gù đồng tình, còn Hạ Vi Vi thì khóc lóc, Tiểu Nhiên, cậu ác lắm. Tớ chỉ muốn tốt cho cậu thôi. Tôi nhún vai, tốt kiểu cậu thì tớ xin kiếu, cảm ơn. Cuối cùng, cô Trương đành gọi cảnh sát. Tiếng còi xe vang lên đúng lúc tan học, cả trường đổ ra cổng xem cảnh Hạ Vi Vi bị dẫn đi. Cô ấy còn cố vùng vẫy, hét lên, tớ không cho đàn ông đụng vào tớ,
gọi cảnh sát nữ đi. Tôi đứng nhìn, thầm nghĩ, cậu đúng là drama queen đến phút cuối. Trong đám đông, Lâm Phong lặng lẽ bước đến bên tôi, hỏi nhỏ, chuyện gì vậy Tiểu Nhiên? Tôi nháy mắt với anh ấy, không có gì, chỉ là tớ vừa dạy cho Hạ Vi Vi một bài học thôi. Lát tớ kể cậu nghe nhé. Anh ấy cười hiền, nắm tay tôi, cậu giỏi thật đấy. Thực ra, toàn bộ vụ này là kế hoạch của tôi. Biết Hạ Vi Vi sẽ không từ bỏ ý định phá tôi đã nhờ Lâm Phong hợp tác. Hôm qua, tôi cố tình để quên dây chuyền vàng ở căng tin, rồi nhờ anh ấy viết thư bỏ vào phong bì vàng, đặt dưới bàn tôi. Quả nhiên, Hạ Vi Vi thấy phong bì đẹp thì không kìm được lòng tham, lao vào lấy trộm. Tôi chỉ cần đứng sau giật dây, để cô ấy tự rơi vào bẫy. Nghĩ lại kiếp trước, cô ấy giấu thư tình của tôi mà tỉnh bơ, giờ tôi chỉ trả lại chút lãi thôi, có gì đâu mà. Tối đó, tôi và Lâm Phong ngồi ở sân bóng rổ, vừa ăn kem vừa trò chuyện. Anh ấy hỏi, Tiểu Nhiên, cậu không sợ Hạ Vi Vi trả thù à? Tôi cười lớn, trả thù? Cậu ấy bị cảnh sát dẫn đi rồi, giờ chắc đang ngồi viết bản kiểm điểm dài cả mét ấy chứ. Lâm Phong gật đầu, cậu thông minh thật, tớ phục cậu luôn. Tôi đỏ mặt, giả vờ hất tóc, đương nhiên, không thông minh sao làm bạn gái cậu được. Anh ấy bật cười, nắm tay tôi chặt hơn. Dưới ánh trăng, tôi cảm thấy mọi thứ thật hoàn hảo. Lá thư vàng đã giúp tôi bảo vệ tình yêu, và Hạ Vi Vi thì tạm thời out game. Nhưng tôi biết, cô ấy sẽ không dừng lại dễ dàng đâu. Trận chiến này mới chỉ bắt đầu thôi. Trở về ký túc xá, Tiểu Linh chạy đến ôm chầm lấy tôi, Tiểu Nhiên, cậu ngầu quá. Hạ Vi Vi bị dẫn đi rồi, từ giờ tụi mình tha hồ nói chuyện về crush mà không sợ bị mắng nữa. Tôi cười lớn, từ giờ ký túc xá là lãnh địa của tụi mình, không ai dám phá nữa. Tiểu Linh gật đầu, rồi thì thầm, nhưng mà này, cậu với Lâm Phong tiến triển sao rồi? Tôi đỏ mặt, giả vờ ho, thì bình thường thôi, mới nắm tay chút xíu ấy mà. Tiểu Linh hét lên, nắm tay rồi á? Trời ơi, ngọt ngào quá, tớ ghen tị chết mất. Tôi che miệng cô ấy lại, nhỏ tiếng thôi, không khéo Hạ Vi Vi nghe được lại mò về trả thù đấy. Đêm đó, tôi nằm trên giường, ôm lá thư vàng mà cười mãi không thôi. Kiếp này, tôi không chỉ lấy lại được tình yêu mà còn dạy cho Hạ Vi Vi một bài học nhớ đời. Nhưng tôi biết, cô bạn nữ chiến thần này còn nhiều chiêu lắm. Thôi thì cứ chờ xem, tôi đã sẵn sàng nghênh chiến rồi. Chương 4, bài học đắt giá. Sau vụ lá thư vàng khiến Hạ Vi Vi bị cảnh sát dẫn đi, tôi tưởng rằng mình sẽ có vài ngày yên bình để tận hưởng hạnh phúc mới chớm nở bên Lâm Phong. Nhưng đời không như mơ, đặc biệt khi bạn có một cô bạn thân nữ chiến thần như Hạ Vi Vi, người mà độ lì lợm có thể sánh ngang với siêu nhân. Cô ấy bị ghi lỗi, về nhà viết kiểm điểm 1 tuần, nhưng chỉ vài ngày sau đã quay lại tung chiêu mới, khiến tôi vừa tức vừa buồn cười. Lần này, Hạ Vi Vi không chỉ muốn phá tôi, mà còn tự đào hố chôn mình, một cú ngã ngoạn mục mà tôi không thể không vỗ tay tán thưởng. Mọi chuyện bắt đầu vào một buổi tối thứ ba, khi tôi và Tiểu Linh đang ngồi trong ký túc xá bàn chuyện crush. Tiểu Linh hào hứng kể, Tiểu Nhiên, hôm nay tớ thấy Lâm Phong ghi điểm 3 quả liên tiếp trong trận bóng rổ, ngầu chết đi được. Cậu đúng là có mắt chọn người. Tôi cười toe toét, giả vờ khiêm tốn, thì cũng bình thường thôi, tớ chỉ vô tình thích cậu ấy chút xíu ấy mà. Tiểu Linh nhảy dựng lên, vô tình cái gì, cậu đỏ mặt kìa. Nói thật đi, hai người tiến triển đến đâu rồi? Tôi che mặt, thì thầm, thì nắm tay, rồi hôm qua cậu ấy mua kem cho tớ nữa. Tiểu Linh hét lên, trời ơi, ngọt ngào quá, tớ muốn có bạn trai luôn bây giờ. Tôi vội bịt miệng cô ấy, nhỏ tiếng thôi, không khéo Hạ Vi Vi nghe được lại mò về gây sự. Nhưng đúng là nói cái gì thì cái đó đến. Sáng hôm sau, tôi nhận được tin nhắn từ một số lạ, Lục Tiểu Nhiên, cậu tưởng cậu thắng tớ rồi sao? Chờ xem, tớ sẽ cho cậu biết tay. Tôi nhìn mà cười khẩy, giọng điệu này không phải Hạ Vi Vi thì còn ai vào đây. Tôi chưa kịp nghĩ cách đối phó thì chiều đó, Lâm Phong chạy đến tìm tôi, mặt mày tái mét, Tiểu Nhiên, cậu xem cái này đi. Anh ấy đưa điện thoại cho tôi, trên màn hình là một loạt tin nhắn từ một tài khoản ẩn danh, kèm theo mấy bức ảnh. Nóng bỏng, nội dung thì kinh khủng, Phong, ngực em khó chịu quá, anh xoa giúp em nhé. Và muốn liếm anh quá. Tôi đọc mà suýt phun nước, vừa buồn cười vừa hoảng, cái gì thế này? Ai gửi cậu mấy thứ kinh dị này? Lâm Phong gãi đầu, ngượng ngùng, tớ không biết, nhưng tớ thấy ghê quá, định báo cảnh sát mạng luôn. Tôi nhìn kỹ ảnh và lập tức nhận ra nhân vật chính là Hạ Vi Vi. Cô ấy có một nốt ruồi đỏ đặc trưng trên ngực mà tôi từng may mắn được chiêm ngưỡng hồi cô ấy vô tư thay đồ trong ký túc xá. Tôi bật cười, trời ơi, Hạ Vi Vi đúng là không biết xấu hổ. Cậu ấy định quyến rũ cậu để chia rẽ tụi mình đây mà. Lâm Phong tròn mắt, Hạ Vi Vi á? Sao cậu ấy lại làm vậy? Tôi nhún vai, thì kiếp trước cậu ấy từng phá tớ bao lần rồi, giờ chắc muốn lập kỷ lục mới. Không để Hạ Vi Vi có cơ hội tung hoành, tôi và Lâm Phong quyết định báo cảnh sát mạng. Cảnh sát nhanh chóng lần theo IP, và tối đó, họ gõ cửa nhà Hạ Vi Vi. Tôi đi cùng để xem kịch hay, đứng ngoài cửa nghe cô ấy la hét, ai cho cậu đến nhà tớ? Lục Tiểu Nhiên, cậu dám xâm phạm tư gia, tớ sẽ báo cảnh sát bắt cậu. Tôi chưa kịp đáp thì một chị cảnh sát nữ bước lên, lạnh lùng, chúng tôi là cảnh sát đây, không cần cô báo đâu. Hạ Vi Vi nhìn thấy cảnh sát thì cứng họng, mặt đỏ như khỉ, lắp bắp, chị ơi, em ghét đàn ông lắm, em không làm gì đâu, chắc điện thoại em bị hack thôi.
Chị cảnh sát cười nhạt, đưa ra bằng chứng định vị, vậy cô giải thích sao về việc điện thoại bị hack lại tự mở camera, tự quay cô, rồi tự gửi ảnh đi? Hay là cô vô tình gõ mấy câu như muốn liếm anh trong lúc ngủ? Hạ Vi Vi câm nín, nhưng vẫn cố vùng vẫy, đúng, là em làm đấy, thì sao? Nhưng Lâm Phong thấy hết của em rồi, cậu ấy phải chịu trách nhiệm với em. Tôi đứng ngoài nghe mà muốn ngã lăn ra cười, logic gì thế này? Lâm Phong thì mặt cắt không còn giọt máu, thì thầm với tôi, tớ thà nhảy lầu còn hơn chịu trách nhiệm với cậu ấy. Tôi vỗ vai anh ấy, yên tâm, tớ không để cậu rơi vào tay giặc đâu. Cảnh sát cuối cùng tạm giam Hạ Vi Vi 5 ngày vì tội quấy rối tình dục qua mạng. Tôi tưởng chuyện sẽ dừng lại ở đó, nhưng báo ứng đến nhanh hơn cả phim hành động. Chẳng hiểu sao, điện thoại của Hạ Vi Vi bị virus xâm nhập, tự động gửi hết ảnh nóng của cô ấy đến danh bạ QQ và WeChat, từ bạn bè, người thân đến cả giáo viên cũ. Khi cô ấy phát hiện thì đã muộn, cả thị trấn nhỏ xôn xao, nữ chiến thần độc lập hóa ra lại là nhiếp ảnh gia tự sướng. Trường học sợ mất danh tiếng, lập tức đuổi học cô ấy. Gần kỳ thi đại học chỉ còn nửa năm, Hạ Vi Vi mất trường, thành tích thì vốn dở tệ, cộng thêm scandal ảnh nóng, không trường nào dám nhận. Bố mẹ cô ấy tức giận, đuổi cô ấy ra khỏi nhà, bảo tự đi mà kiếm sống. Tôi ngồi trong ký túc xá nghe Tiểu Linh kể lại mà không nhịn được cười, trời ơi, Hạ Vi Vi đúng là tự bắn vào chân mình. Tớ chỉ định dạy cậu ấy một bài học nhỏ, ai ngờ cậu ấy chơi lớn thế này. Tiểu Linh gật đầu, giờ cậu ấy nổi tiếng toàn thị trấn luôn, nhưng là kiểu nổi tiếng mà ai cũng né. Tôi thở dài, thôi, cũng tội, nhưng tự làm tự chịu thôi. Tiểu Linh nháy mắt, mà này, cậu với Lâm Phong giờ ra sao rồi? Tôi đỏ mặt, thì vẫn bình thường, hôm qua cậu ấy còn nhắn tin hỏi tớ thích ăn gì để cuối tuần mời tớ đi ăn. Tiểu Linh hét lên, trời ơi, ngọt quá, tớ ghen tị chết mất. Đêm đó, tôi nằm trên giường, nghĩ lại chuyện vừa qua mà thấy buồn cười. Hạ Vi Vi muốn phá tôi, nhưng cuối cùng tự biến mình thành trò cười. Kiếp trước, cô ấy từng gửi ảnh nóng cho bạn trai tôi để kiểm tra lòng trung thủy, giờ tôi chỉ vô tình trả đũa chút thôi, ai ngờ kết quả lại hoành tráng thế này. Nhưng tôi biết, Hạ Vi Vi không phải kiểu người dễ bỏ cuộc. Cô ấy mất tất cả, chắc chắn sẽ quay lại trả thù. Tôi mỉm cười, thì thầm, cứ đến đi, tớ đã sẵn sàng rồi. Cuối tuần, Lâm Phong thực sự mời tôi đi ăn. Anh ấy dẫn tôi đến một quán nhỏ xinh, gọi một bàn đầy món tôi thích. Tôi vừa ăn vừa kể lại chuyện Hạ Vi Vi, anh ấy nghe xong thì cười lớn, Tiểu Nhiên, cậu đúng là thiên tài đặt bẫy. Tớ tự hào về cậu lắm. Tôi giả vờ hất tóc, đương nhiên, không thông minh sao làm bạn gái cậu được. Anh ấy nắm tay tôi, mắt sáng rực, tớ may mắn lắm mới có bạn gái như cậu. Dưới ánh đèn mờ ảo, tôi cảm thấy trái tim mình ấm áp lạ thường. Hạ Vi Vi có thể gây rối bao nhiêu tùy thích, nhưng tình yêu của tôi và Lâm Phong thì không ai phá nổi đâu. Chương 5, sinh viên giả yêu đại gia giả. Sau vụ ảnh nóng khiến Hạ Vi Vi bị đuổi học và trở thành ngôi sao bất đắc dĩ ở thị trấn nhỏ, tôi thi đỗ đại học top đầu, cùng thành phố với Lâm Phong, và hai chúng tôi chính thức bước vào giai đoạn yêu đương ngọt như mật ong. Những ngày tháng đại học trôi qua trong tiếng cười, những buổi hẹn hò dưới gốc cây phượng vĩ và cả những lần cùng nhau ôn bài đến khuya. Tôi gần như quên mất Hạ Vi Vi, nữ chiến thần độc lập từng làm loạn cuộc đời tôi kiếp trước. Nhưng bạn biết đấy, drama không bao giờ tự rời bỏ một bộ phim ngôn tình, và Hạ Vi Vi chính là minh chứng sống động cho điều đó. Chuyện xảy ra vào một buổi tối cuối tuần, khi tôi và Tiểu Linh rủ nhau đi ăn lẩu. Vừa bước vào nhà hàng, tôi nghe thấy một giọng nói quen thuộc vang lên từ quầy lễ tân, chúng ta đều là phụ nữ, giúp nhau là chuyện đương nhiên, để đàn ông trả tiền là đúng rồi, tội gì không lợi dụng. Tôi quay sang nhìn, và không ngoài dự đoán, đó là Hạ Vi Vi. Cô ấy đứng đó, mặc đồng phục nhân viên, đang chặn tay một cô gái trẻ không cho quét mã trả tiền, rồi quay sang gã đàn ông trung niên bên cạnh, nào, trả tiền đi, nhanh lên. Gã đàn ông cười nham nhở, được thôi, tôi trả, nhưng tối nay cô bé này phải đi khách sạn với tôi nhé. Cô gái trẻ sợ hãi, mắt rưng rưng, còn Hạ Vi Vi thì gật đầu tỉnh bơ, đúng rồi, đàn ông phải trả giá cho phụ nữ chứ. Tôi đứng đó, vừa tức vừa buồn cười. Hạ Vi Vi vẫn giữ nguyên triết lý độc lập kỳ quặc của mình, nhưng lần này lại vô tình đẩy một cô gái vô tội vào nguy hiểm. Không chịu nổi, tôi bước tới, gạt tay Hạ Vi Vi ra, buông ra, cậu làm cái trò gì vậy? Cô ấy quay lại, thấy tôi thì hét lên, Lục Tiểu Nhiên, cậu lại phá chuyện tốt của tớ à? Cô gái trẻ tranh thủ quét mã trả tiền xong rồi chạy mất, để lại Hạ Vi Vi và gã đàn ông đứng ngơ ngác. Tôi khoanh tay, cười nhạt, chuyện tốt gì chứ? Cậu định bán luôn người ta cho gã này hả? Hạ Vi Vi bĩu môi, cậu biết gì, đàn ông là rác rưởi, để họ trả tiền là vì lợi ích của phụ nữ. Tôi lắc đầu, đầu óc cậu đúng là không cứu nổi. Hạ Vi Vi nheo mắt nhìn tôi, rồi cười khẩy, chắc cậu bị Lâm Phong đá rồi chứ gì. Thấy tớ giúp cô gái kia kiếm người trả tiền nên ghen tị hả? Nhìn cậu kìa, thảm hại quá. Tôi nghe mà muốn ôm bụng cười. Ghen tị? Với cái logic đàn ông trả tiền thì phải ngủ cùng của cậu á? Tôi lườm cô ấy, thảm hại cái gì, tớ sống tốt lắm, còn cậu thì sao? Làm thu ngân ở đây mà tự hào thế à? Hạ Vi Vi hất tóc, đây chỉ là bước khởi đầu thôi, tớ sẽ cho cậu thấy tớ sống tốt hơn cậu gấp trăm lần. Nói xong, cô ấy quay đi, còn tôi thì kéo Tiểu Linh rời khỏi quán, bụng dạ ăn uống mất sạch. Về ký túc xá, Tiểu Linh hỏi, Tiểu Nhiên,
cậu không sợ Hạ Vi Vi trả thù à? Tớ thấy cậu ấy vẫn cay cú lắm. Tôi cười lớn, trả thù. Cậu ấy tự làm tự chịu còn chưa xong, lấy đâu sức mà đấu với tớ. Nhưng vài ngày sau, tôi phát hiện mình đã đánh giá thấp độ mặt dày của Hạ Vi Vi. Thứ 2 tuần sau, tôi đang ngồi ở hàng ghế cuối trong lớp toán, mơ màng nhìn mấy ký hiệu trên bảng thì cửa lớp bật mở. Một bóng dáng quen thuộc bước vào, mặc đồng phục sinh viên, đeo ba lô, ngồi phịch xuống hàng đầu như học sinh ngoan. Là Hạ Vi Vi. Cô ấy còn đội tóc giả, trang điểm loè loẹt, rõ ràng cố tình giả làm sinh viên trường tôi. Giáo sư ngạc nhiên, bạn học này, bạn vào nhầm lớp à? Hạ Vi Vi tỉnh bơ, không ạ, em đến đúng lớp, em muốn học. Giáo sư ngớ người, nhìn cái bụng hơi nhô lên của cô ấy, dấu hiệu mang thai, thì không dám đuổi, chỉ lẩm bẩm, thôi được, ngồi đi. Tiểu Linh ngồi cạnh tôi thì thầm, đây không phải cô Thu Ngân hôm trước sao? Sao cậu ấy vào đây được? Tôi nhún vai, chắc lại giở trò gì đó, cứ để xem. Hết giờ, Hạ Vi Vi đứng dậy, lớn tiếng tuyên bố, tớ không thi đại học, nhưng vẫn học cùng mấy người 700 điểm như các cậu đây. Cô ấy cố tình nhìn tôi, như muốn khiêu khích. Tôi thu dọn sách vở định rời đi, thì Hạ Vi Vi chạy đến chặn đường, Lục Tiểu Nhiên, cậu nghe tớ nói không? Tôi nhướng mày, nghe rồi, cậu lén vào trường mà tự hào thế à? Tớ gọi bảo vệ đuổi cậu ra ngay bây giờ được không? Hạ Vi Vi vênh mặt, cậu dựa vào đâu mà đuổi tớ? Tớ có học bạ đàng hoàng. Tôi cười lớn, học bạ cái gì? Cậu bị đuổi học từ cấp 3, giờ lấy đâu ra học bạ? Cô ấy hất tóc, đắc ý, bạn trai tớ là đại gia ở thủ đô, sắp xếp cho tớ vào trường dễ như ăn cháo. Tôi nghe mà suýt sặc, đại gia, với cái kiểu làm Thu Ngân và bị đuổi khỏi nhà thì đại gia ở đâu ra? Nhưng tôi không vội vạch trần, chỉ nói, giỏi lắm, cố lên nhé. Rồi bỏ đi, để lại Hạ Vi Vi đứng đó cười tự mãn. Tối đó, tôi kể chuyện cho Lâm Phong qua điện thoại. Anh ấy nghe xong thì cười lớn, trời ơi, Hạ Vi Vi đúng là không biết xấu hổ. Cậu định làm gì với cậu ấy? Tôi nháy mắt qua màn hình, cứ để tớ có cách cho cậu ấy cho đáng đời. Và đúng như kế hoạch, tôi nhờ một anh bạn ở viện công nghệ hack tài khoản của Hạ Vi Vi, tìm thông tin về đại gia của cô ấy. Kết quả thật bất ngờ, gã đó không phải đại gia, mà chỉ là một anh phụ bếp hói đầu, đã có vợ con, còn lừa Hạ Vi Vi làm việc không lương để tiết kiệm cho anh. Tôi ôm bụng cười, Hạ Vi Vi đúng là ngốc hết thuốc chữa. Vài ngày sau, Hạ Vi Vi vẫn ngang nhiên xuất hiện trong trường, đi khắp thư viện, phòng thí nghiệm, thậm chí còn lén chụp ảnh tôi và các bạn nam trong lớp để tung tin đồn. Nhưng lần này, tôi không để cô ấy đắc ý lâu. Tôi âm thầm gửi thông tin về đại gia phụ bếp cho vợ gã đó, kèm theo ảnh Hạ Vi Vi giả làm sinh viên. Kết quả, một buổi chiều đẹp trời, vợ gã phụ bếp tìm đến nhà hàng, lôi Hạ Vi Vi ra đánh một trận tơi bời, vừa đánh vừa mắng, đồ hồ ly, dám quyến rũ chồng tao à? Hạ Vi Vi khóc lóc, chị hiểu lầm rồi, anh ấy là đại gia, không phải chồng chị. Gã phụ bếp đứng cạnh, bị vợ tát thêm cái nữa, đại gia cái gì, mày là thằng rửa bát thôi. Cả nhà hàng cười ầm lên, còn tôi đứng xa xem kịch, thầm nghĩ, tự làm tự chịu nhé, bạn thân. Hạ Vi Vi ngất xỉu vì cú sốc, được đưa vào viện. Tôi nghe tin cô ấy mất đứa bé, cơ thể tổn thương nặng, nhưng không thấy tội mà chỉ thấy buồn cười. Kiếp trước cô ấy mắng tôi sinh con là gia súc, giờ tự mình rơi vào cảnh này, đúng là báo ứng. Tối đó, Lâm Phong đến đón tôi đi ăn khuya, hỏi, Tiểu Nhiên, cậu không sợ Hạ Vi Vi hận cậu à? Tôi cười lớn, hận thì hận, tớ chỉ giúp cậu ấy nhìn rõ sự thật thôi. Anh ấy nắm tay tôi, cậu đúng là thông minh nhất, tớ thích cậu lắm. Tôi đỏ mặt, giả vờ hất tóc, thích thì giữ chặt nhé, không tớ chạy mất đấy. Anh ấy cười lớn, ôm tôi vào lòng. Dưới ánh đèn đường, tôi biết mình đã thắng Hạ Vi Vi thêm một ván nữa, và hạnh phúc của tôi thì cô ấy không bao giờ phá nổi. Chương 6, con dao nhỏ và hạnh phúc lớn. Sau vụ sinh viên giả khiến Hạ Vi Vi mất hết thể diện và rơi vào cảnh thê thảm, tôi, Lục Tiểu Nhiên, nghĩ rằng cô ấy sẽ từ bỏ ý định trả thù và để tôi yên ổn sống cuộc đời ngôn tình của mình. Tôi và Lâm Phong giờ đã là cặp đôi chính thức, được cả gia đình hai bên ủng hộ. Những ngày đại học trôi qua trong tiếng cười, những buổi hẹn hò ngọt ngào và cả những lần cãi nhau vu vơ rồi làm lành còn đáng yêu hơn phim. Tôi tưởng Hạ Vi Vi đã out game hoàn toàn, nhưng không, cô bạn nữ chiến thần của tôi lại một lần nữa chứng minh rằng độ lì lợm của cô ấy có thể phá đảo cả thế giới. Chuyện bắt đầu vào một buổi chiều thứ Bảy, khi tôi đang ngồi trong thư viện ôn bài cùng Lâm Phong. Anh ấy gõ bút lên bàn, thì thầm, Tiểu Nhiên, tối nay cậu muốn ăn gì? Tớ dẫn cậu đi ăn lẩu nhé. Tôi cười toe toét, được, nhưng phải thêm trà sữa nữa đấy. Anh ấy nháy mắt, chốt đơn, bạn gái muốn gì cũng được. Đúng lúc tôi đang mơ màng về bữa tối thì điện thoại rung lên. Một tin nhắn từ số lạ, Lục Tiểu Nhiên, tớ biết mình sai rồi, muốn xin lỗi cậu trực tiếp. Gặp tớ ở cổng trường lúc 6 giờ tối nhé. Tôi nhìn mà cười khẩy, giọng điệu này, không phải Hạ Vi Vi thì còn ai. Nhưng xin lỗi, với tính cách của cô ấy, tôi nghi lắm, chắc chắn là cái bẫy. Tôi kể chuyện cho Lâm Phong, anh ấy nhíu mày, Tiểu Nhiên, cậu đừng đi, tớ thấy không ổn đâu. Tôi cười lớn, không đi sao được, tớ phải xem cậu ấy định giở trò gì chứ. Nhưng yên tâm, tớ đã có kế hoạch rồi. Tôi lên mạng đặt ngay một chiếc áo giáp chiến thuật siêu nhẹ, loại mà dân chơi thể thao hay dùng, rồi báo trước với bảo vệ trường. Đến 6 giờ tối, tôi mặc áo giáp bên trong,
khoác thêm chiếc váy xinh xắn, cầm túi xách thong thả bước ra cổng trường. Lâm Phong đòi đi cùng, nhưng tôi gạt đi, cậu ở đây chờ tớ, tớ xử lý xong sẽ về ngay. Đúng như dự đoán, Hạ Vi Vi đứng đợi tôi ở cổng. Cô ấy trông thảm hại hơn bao giờ hết, tóc tai rối bù, quần áo rẻ tiền, khuôn mặt đầy dấu vết của những ngày tháng lăn lộn ngoài đời. Tôi bước tới, cố tình hất tóc, "Sao, cậu gọi tớ ra đây làm gì?" Hạ Vi Vi gượng cười, giọng dịu dàng giả tạo, "Tiểu Nhiên, tớ thật sự muốn xin lỗi cậu. Cậu ra gần đây chút, tớ nói nhỏ cho." Tôi nhướng mày, "Không cần, tai tớ tốt lắm, cậu cứ nói to lên đi." Cô ấy bặm môi, rõ ràng không ngờ tôi cảnh giác vậy. Bảo vệ đứng gần đó cũng nhìn chằm chằm, khiến Hạ Vi Vi không dám manh động. Nhưng đúng là chó cùng rứt dậu. Hạ Vi Vi đột nhiên cúi người, giả vờ khóc lóc, "Tiểu Nhiên, tớ sai thật mà." Rồi bất ngờ lao tới, rút từ túi ra một con dao gọt hoa quả, hét lớn, "Đi chết đi." Tôi đã đề phòng từ trước, quay đầu chạy thẳng vào phòng bảo vệ. Với cơ thể vừa sảy thai của cô ấy, làm sao đuổi kịp tôi được. Nhưng ngay lúc đó, Lâm Phong từ đâu chạy ra, hét lên, "Tiểu Nhiên." Anh ấy lao đến chắn trước tôi, con dao rạch một đường vào cánh tay anh ấy, máu chảy đầm đìa. Tôi hoảng hồn, hét lớn, "Phong, cậu điên à?" Bảo vệ phản ứng kịp thời, dùng dùi cui đẩy Hạ Vi Vi ngã xuống đất, con dao văng ra xa. Hạ Vi Vi nằm đó, khóc lóc điên loạn, "Tớ nhớ hết rồi, Lục Tiểu Nhiên. Cậu cướp cuộc đời của tớ. Nếu không phải vì cậu, Lâm Phong sẽ thích tớ." Tôi không thèm để ý, vội xé áo băng bó cho Lâm Phong. Anh ấy ôm tôi, giọng run rẩy, "Em không sao là tốt rồi." Tôi ôm lại, nước mắt rơi, "Cảm ơn anh, cảm ơn vì không bỏ lỡ em lần nữa." Dưới ánh đèn cổng trường, tôi cảm thấy trái tim mình ấm áp lạ thường, còn Hạ Vi Vi thì gào thét trong vô vọng. Cảnh sát nhanh chóng đến, dẫn cô ấy đi trong tiếng la hét, "Tớ hận cậu, tớ hận tất cả." Tin tức về vụ hành thích ở cổng trường lan nhanh như cháy rừng. Hạ Vi Vi bị kết án 3 năm tù vì tội cố ý gây thương tích. Sau nửa năm trong tù, cô ấy còn gây gổ với bạn tù, bị tăng án thêm 2 năm nữa. Tôi nghe tin mà thở dài, Hạ Vi Vi đúng là không biết hối cải. Trong khi đó, tôi chăm sóc Lâm Phong chu đáo. Anh ấy bị thương nhẹ, nhưng cứ làm quá lên, "Tiểu Nhiên, tay tớ đau lắm, cậu đút tớ ăn đi." Tôi lườm anh ấy, "Đau cái gì, mới hôm qua cậu còn nâng tạ ở phòng gym mà." Anh ấy cười hì hì, "Thì nâng tạ được, nhưng ăn thì phải nhờ bạn gái chứ." Tôi đỏ mặt, đút cho anh ấy một thìa cháo, thầm nghĩ, "Được rồi, chiều cậu lần này thôi đấy." Thời gian trôi qua, tôi tốt nghiệp đại học và trở thành giáo viên. Công việc bận rộn nhưng đầy ý nghĩa. Một hôm, một học sinh nữ chớp mắt hỏi tôi, "Cô ơi, em nói chuyện với bạn nam cùng bàn, có người bảo con trai đều xấu, con gái tốt chỉ nên chơi với con gái. Đúng không cô?" Tôi mỉm cười, xoa đầu cô bé, "Ai nói thế là ngốc lắm. Con trai, con gái đều là bạn, chỉ cần em biết chọn bạn tốt là được. Đừng nghe mấy lời cực đoan trên mạng nhé." Cô bé gật đầu, chạy đi chơi với bạn bè. Tôi nhìn bọn trẻ, lòng thầm nghĩ, "Hạ Vi Vi, nếu cậu nghe được những lời này, liệu cậu có tỉnh ngộ không?" Cuối tuần, Lâm Phong đến đón tôi tan làm, tay cầm bó hoa hồng đỏ rực. Anh ấy cười, "Tiểu Nhiên, hôm nay là kỷ niệm 3 năm ngày cậu đồng ý làm bạn gái tớ. Đi ăn lẩu với tớ nhé." Tôi giả vờ lườm, "Lại lẩu à? Cậu không biết món nào khác sao?" Anh ấy gãi đầu, "Thì tớ sợ cậu chê, lẩu là món cậu thích nhất mà." Tôi bật cười, ôm lấy anh ấy, "Đùa thôi, đi đâu với cậu tớ cũng thích." Dưới ánh hoàng hôn, chúng tôi nắm tay nhau bước đi, bỏ lại mọi drama của quá khứ. Hạ Vi Vi có thể hận tôi bao nhiêu tùy thích, nhưng hạnh phúc của tôi thì cô ấy không bao giờ chạm tới được. Về phần Hạ Vi Vi, sau khi ra tù, cô ấy rơi vào tầng đáy xã hội, sống lặng lẽ ở một góc nào đó. Tôi không còn quan tâm nữa, vì cuộc sống của tôi giờ đã quá trọn vẹn. Kiếp trước, cô ấy phá hoại mọi thứ tôi có, nhưng kiếp này, tôi đã lấy lại tất cả, tình yêu, bạn bè và cả lòng tự tin. Tôi nhìn Lâm Phong, thầm nghĩ, "Cảm ơn anh vì đã cùng em viết nên cái kết đẹp nhất." Và thế là, câu chuyện của tôi kết thúc trong tiếng cười, không còn drama, chỉ có hạnh phúc ngập tràn như những trang sách ngôn tình tôi từng mơ ước. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, Lẩu cay và kẻ thù cũ. 5 năm sau cái ngày Hạ Vi Vi bị dẫn vào tù vì vụ con dao nhỏ, tôi, Lục Tiểu Nhiên, giờ đã là một bà vợ hạnh phúc của Lâm Phong. Chúng tôi kết hôn ngay sau khi tốt nghiệp đại học, mở một quán lẩu nhỏ xinh mang tên Lẩu Hạnh Phúc ở ngoại ô thành phố. Quán không quá đông, nhưng khách quen thì nhiều, đặc biệt là những cặp đôi thích vừa ăn lẩu vừa kể chuyện tình. Lâm Phong làm đầu bếp chính, còn tôi kiêm luôn quản lý, bồi bàn và người pha nước chấm. Cuộc sống trôi qua êm đềm, ngọt ngào như nồi lẩu cay mà chúng tôi tự hào pha chế, vừa đủ vị, vừa đủ yêu thương. Tôi tưởng rằng mọi drama của quá khứ đã bị cuốn trôi theo dòng nước, nhưng không, số phận lại thích trêu ngươi tôi thêm lần nữa. Hôm đó là một buổi tối thứ Bảy, quán lẩu đông hơn thường lệ. Tôi đang bưng nồi nước dùng ra cho bàn số 5 thì nghe tiếng Lâm Phong gọi từ bếp, "Tiểu Nhiên, em pha thêm nước chấm đi, khách khen ngon quá, đòi thêm một bát nữa." Tôi cười toe toét, "Được thôi, chồng yêu, để em thể hiện tài nghệ." Anh ấy nháy mắt qua cửa sổ bếp, "Nhanh lên nhé, không khéo anh bị khách nữ mê mất đấy." Tôi lườm yêu, "Mê thì cho họ mang về luôn, em không ghen đâu." Anh ấy cười lớn, tiếp tục đảo nồi lẩu, còn tôi thì hí hửng đi pha nước chấm,
lòng thầm nghĩ, đời mình đúng là hoàn hảo. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang. Đúng lúc tôi bưng khay nước chấm ra, một bóng dáng quen thuộc bước vào quán. Người đó mặc áo hoodie xám, đội mũ che kín mặt, nhưng cái giọng nói the thé vừa cất lên đã khiến tôi suýt đánh rơi khay. Chủ quán đâu? Cho tôi bàn gần cửa sổ, nhanh lên. Tôi quay phát lại và đúng như dự đoán, Hạ Vi Vi. Cô ấy trông gầy hơn trước, tóc nhuộm vàng hoe, nhưng ánh mắt cay cú thì vẫn y nguyên như ngày nào. Tôi đứng hình mất 3 giây, thầm nghĩ, trời ơi, cô bạn này ra tù rồi mà vẫn không quên tớ sao? Tôi hít một hơi thật sâu, bước tới mỉm cười chuyên nghiệp, chào mừng đến với lẩu hạnh phúc. Bạn đi một mình hay có ai nữa? Hạ Vi Vi ngẩng mặt lên, thấy tôi thì mắt tròn xoe, rồi hét lớn, Lục Tiểu Nhiên. Sao cậu lại ở đây? Tôi nhún vai, thì đây là quán của tớ, không ở đây thì ở đâu? Còn cậu, ra tù rồi mà không báo tớ một tiếng à? Cô ấy bặm môi, rõ ràng bị bất ngờ, nhưng nhanh chóng lấy lại phong độ, tớ nghe nói quán này ngon nên đến thử, ai ngờ lại gặp cậu. Đúng là oan gia ngõ hẹp. Tôi cười khẩy, oan gia thật, nhưng đã đến thì ngồi đi, tớ không đuổi khách đâu. Hạ Vi Vi ngồi xuống bàn gần cửa sổ, gọi một nồi lẩu cay cỡ lớn và thêm 2 bát nước chấm. Tôi bưng ra, cố tình hỏi, cậu vẫn ổn chứ? Nghe nói cậu bị đuổi khỏi nhà, giờ làm gì sống vậy? Cô ấy hất tóc, đắc ý, tớ giờ là nhân viên giao hàng, tự do tự tại, không cần dựa vào ai. Còn cậu, mở quán lẩu với Lâm Phong à? Sống dựa vào đàn ông đúng là thảm hại. Tôi nghe mà muốn phì cười, giao hàng thì có gì mà khoe. Nhưng tôi không đôi co, chỉ đáp, thảm hại thế đấy, nhưng hạnh phúc lắm, cậu ăn thử lẩu đi rồi biết. Đúng lúc đó, Lâm Phong từ bếp bước ra, tay cầm khay rau sống. Anh ấy thấy Hạ Vi Vi thì ngớ người, Hạ Vi Vi à? Lâu quá không gặp. Cô ấy nhìn anh ấy, mắt sáng rực, Phong, cậu vẫn đẹp trai thế nhỉ? Làm chồng Lục Tiểu Nhiên chắc khổ lắm, tớ thương cậu quá. Lâm Phong cười gượng, khổ gì đâu, tớ thích làm chồng cô ấy mà. Tôi đứng cạnh, lườm Hạ Vi Vi, cậu đừng mơ hão nữa, chồng tớ không rảnh để cậu thương đâu. Cô ấy bĩu môi, quay sang ăn lẩu, nhưng ánh mắt vẫn lấm lét nhìn chúng tôi. Nồi lẩu bốc khói nghi ngút, Hạ Vi Vi ăn một miếng rồi suýt xoa, cay quá, nước đâu, mang nước ra đây. Tôi bưng cốc nước đến, cố tình trêu, sao, lẩu hạnh phúc của tớ cay hơn mấy lời cậu từng nói à? Cô ấy lườm tôi, cay thì cay, nhưng không ngon bằng lời tớ đâu. À mà này, tớ nghe nói cậu làm giáo viên, sao lại mở quán lẩu? Nghề giáo không nuôi nổi cậu à? Tôi cười lớn, giáo viên là đam mê, còn quán lẩu là để kiếm thêm, cậu không hiểu thì thôi. Hạ Vi Vi hừ một tiếng, tiếp tục ăn, nhưng rõ ràng không cam tâm. Đỉnh điểm drama đến khi Hạ Vi Vi ăn xong, đứng dậy đòi đi mà không trả tiền. Cô ấy vỗ bàn, Lục Tiểu Nhiên, cậu mời tớ bữa này đi, coi như quà gặp lại sau bao năm. Tôi tròn mắt, mời cái gì? Quán tớ nhỏ, không có chính sách mời khách miễn phí đâu. Cô ấy vênh mặt, thì cậu giàu mà, có chồng làm đầu bếp, mời tớ một bữa có sao đâu. Lâm Phong nghe thấy thì bước ra, cười nhạt, Hạ Vi Vi, cậu muốn ăn chùa thì nói thẳng, đừng vòng vo vậy. Hạ Vi Vi đỏ mặt, nhưng vẫn lì lợm, tớ không có tiền, cậu làm sao nổi tớ. Tôi thở dài, quay sang bảo vệ gần đó, anh ơi, giữ bạn này lại, gọi cảnh sát giúp em. Hạ Vi Vi hoảng loạn, cậu dám gọi cảnh sát? Tớ vừa ra tù, cậu muốn tớ vào lại à? Tôi nhún vai, thì cậu trả tiền đi, tớ tha cho. Cô ấy lục túi, cuối cùng moi ra một nắm tiền lẻ nhàu nhĩ, đếm đi đếm lại rồi đặt lên bàn, đây, đủ chưa? Tôi kiểm tra, cười lớn, đủ rồi, lần sau nhớ mang đủ tiền nhé, đừng ăn chùa nữa. Hạ Vi Vi tức tối, dậm chân bỏ đi, miệng lẩm bẩm, Lục Tiểu Nhiên, tớ không quên cậu đâu. Sau khi Hạ Vi Vi rời quán, tôi và Lâm Phong ôm bụng cười. Anh ấy hỏi, Tiểu Nhiên, cậu không sợ cậu ấy quay lại trả thù à? Tôi lắc đầu, trả thù gì nổi, cậu ấy giờ còn không đủ tiền ăn lẩu, lấy đâu sức đấu với tớ. Anh ấy ôm tôi từ phía sau, cậu là nhất, tớ yêu cậu lắm. Tôi đỏ mặt, quay lại hôn nhẹ lên má anh ấy, tớ cũng yêu cậu, chồng yêu. Dưới ánh đèn quán lẩu, chúng tôi nhìn nhau cười, bỏ lại Hạ Vi Vi và mọi drama trong quá khứ. Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện vả mặt cô bạn thân giả tạo của tác giả Trần Trần đã khép lại trong đêm nay. Lục Tiểu Nhiên đã bảo vệ hạnh phúc của mình, còn Hạ Vi Vi thì nhận cái kết xứng đáng cho sự giả tạo. Nhưng bạn nghĩ sao? Liệu ngoài kia, Hạ Vi Vi có quay lại với một âm mưu mới, hay những kẻ giả tạo khác đang ẩn nấp trong bóng tối? Đây là Gina kể chuyện, nơi mỗi đêm khuya đều có một bí mật chờ bạn khám phá. Nếu bạn thích drama này, đừng quên nhấn like, subscribe kênh YouTube Gina kể chuyện và bật chuông để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo nhé. Tôi là Gina, hẹn gặp lại các bạn dưới ánh trăng lần sau. Ngủ ngon, hoặc đừng ngủ nếu bạn còn tò mò.